เงินchắc bảo mật luôn đấy. Đi từ đánh thẳng rắn giờ nó không đánh thẳng đâu. Ông này ở vị trí đặc biệt thật. Nó là không biết có mật không. Bây giờ mình sẽ đụng vào phát hết xung quanh chắc mình lấy được mùi khá đậm đặc. Đi về với tôm luôn.
Có vẻ là chung khá đông đấy. Này mình sẽ đem găng tay cao su sẽ đảm bảo hơn. Trước găng tay vào đốt nhiều quá không chịu được. Tôm lu ở im đấy nhá. Không được đi đâu đâu đấy. Ôi bộ mật ngay đây luôn. Tôm lu ở dưới đây nhá. Con này có một cái cơ.
nguyên chất bảo mật luôn đấy. Mình sẽ đặt ở đây rồi. Lấy thêm mật, bảo mật đẹp quá. Sắp rồi. Mật mình sẽ để riêng ra, nó sẽ hút mất. Tôm ơi, trên đây nhá. Tôm nuôi, chuẩn bị đi về tôm nuôi. Anh sắp xong rồi, đợi anh tí nhá.
trước muỗng chúa, nếu như mà con trứng không vào hoặc là bị chết thì sẽ ghép con này, chúng vẫn ở giữa con này. Con này là luôn dùng một ít mật. Đợi anh tí đi, xong bây giờ rồi. Anh về còn trả máy cho ông kia đó. Về thôi, tôm nuôi buổi thu hoạch xong rồi đấy. Về nếu mà mình không tìm được trứng thì mình sẽ ghép cái con mũ chúa này vào. Đi thôi tôm nuôi, đu. Tôm ở dưới đây anh à? Đi. Ngó lên. Đi. Thơm quá. Đi thôi, về thôi. Tôm vào đấy mấy tôm này. Đi nào. Đi luôn. Chỗ này cũng đông quan sát không lụa. Còn bằng chỗ hôm trước. Tôm luôn. Đi. Tôm. Đi. Đi nào. Đi. Thế nào đấy. Ông khá ổn định cái tôm lụa. Hôm nay anh chuẩn bị được cái hòm rồi. Thì tí nữa chắc là anh phải lấy một bánh mật bên kia sang để ghép bên này thôi. Cái mật của mình, cái bánh mật của mình dập hết rồi, không nên rồi.
Đây là chân tầng giả. Bây giờ mình phải kiểm tra tủ kia xem bánh mật kia có được không, mình ghép vào đây. Tại bánh mật thì mình lấy quá này. Mình đi mặc quần áo đây. Tôi vui. Mình có vào đây nhá, để anh kiểm tra cái tủ kia xem nào. Cái bánh mật nữa. Phải mặc quần áo bảo hộ vào, chứ anh sợ lắm. Này anh dính 2 phát vào tay à? Đau lắm. Đi vào kiểm tra xem cái tủ nó sẽ thế nào. Mấy ngày hôm nay không được kiểm tra. Xây mặt cũng chúng là mật cũng khá nhanh nhỉ. Chân tầng cũ này nó xây ra như này rồi. Nhìn đẹp thật đấy. Không có công mình nó tôm nuôi lên rừng lấy về. Mới xây thì ít thôi mà thôi thế cũng được rồi. Rồi ăn lên cái mật chứ không luôn vào đây chăm được tốt quá nhỉ. Mình sẽ quyết định lấy tổ này, lấy cầu này đi. Để cho anh mượn một khay của chúng mày để anh đặt vào tổ mới nhá. Mai anh sẽ trả lại cho chúng mày.
thì sẽ để một cầu ong đây luôn. Ong bắt đầu xây tổ ở đây luôn. Đấy, ong đó. Nào, anh cho chúng mày vào tổ mới nào. Chúng mày chứ không phải ở hốc cây nữa. Thì mãi mới thấy được con tướng này. Con tướng rất là uy lực luôn. Vậy là trang trại mình đã có thêm một thùng ong mới. Mong rằng là chúng sẽ rất nhiều mật. Thời gian nữa mình sẽ khai thác. Không bỏ công mình sẽ tôm luôn đi một ngày. Đi về. Xin lỗi của mày nhá. Như vậy là tổ ong của mình đã ổn định rồi đấy. Sáng giờ anh chăm vịt rồi. Bây giờ chắc anh phải đi chợ, cắt rau bí đi chợ.
Sẽ bó như từng bó như này để đem đi chợ bán. Tôm nuôi. Tôm lu. Tôm lu hả? Nhà nhá, anh phải đi chợ ấy.
nhà nhá, anh ra chợ đây một tí này. Không phải anh đi ra chợ to đâu, anh ra chợ làng đây. Một tí về. Ở trong nhà nhá. Ôi, mua cho bí đi bố. Chỗ này có trồng canh cải. Cắt xong. Cái hai bó thì sao tỏi ăn Sao tỏi. nghe có tiếng luôn Đúng lên là đỏ luôn. Cắt xong. đây thì phải không cần nữa mà Và lấy một mỡ. nó nữa Lấy 2 bó cho nó mỡ đi. 2 món cũng được ok. Mình phải rủ nặng nhà số mắt á, chặt mình đi. Mua rau đi hai bà ơi. Ai cho để rau đây nhá. 5 bó bạn. Còn 5 bó. Bán đây 5 bó bạn. 200.000. Cảm ơn bạn.